Một đêm nọ sau khi ai về phòng nấy, chiếc camera trong phòng khách nhà Lina đã vô tình quay lại được một khoảnh khắc lạ. Cô cho biết trước đó trong nhà thường xảy ra những điều kỳ lạ khác, như là đèn nhấp nháy, đồ đạc rơi rớt một cách bất thường, và có khi từ khóe mắt cô còn nhìn thấy có một bóng đèn thoáng qua. Kỳ lạ hơn nữa, mỗi khi ở nhà một mình, cô thường có cảm giác lo lắng mà không rõ nguyên nhân. Gần đây nhất, chiếc camera trong phòng khách đã bắt được một hiện tượng mà Lina không biết phải giải thích như thế nào. Một đốm sáng kỳ lạ như thể đang bay lơ lửng trong không khí. Nó từ từ di chuyển qua lại, rồi dần như muốn tiếp xúc với con chó đang nằm trên ghế sofa kia. Điều khiến nhiều người ngạc nhiên hơn, khi con chó rời đi ra khỏi chỗ nó đang nằm, dường như nó cũng đã nhận thấy sự xuất hiện của đốm sáng kia. Nhưng đó chưa phải là điều kỳ lạ duy nhất xảy ra quanh nhà Lina. Một đêm khác, chiếc camera sân sau cũng đã bắt được một sự di chuyển bất thường này. Một bóng đèn không xác định vừa di chuyển từ trong ra ngoài. Và theo lời Lina nói thì dường như có một ai đó đã đi từ trong nhà ra khu sân sau. Nhưng không thể xác định được đó là ai, vì như bạn cũng có thể thấy trên camera, đó chỉ là một hình thù màu đen, đen từ đầu tới chân, không còn đặc điểm nào khác để nhận diện. Sau khi liên tiếp nhận thấy những điều kỳ lạ xảy ra như có một mối liên kết nào đó, không riêng gì Lina mà các thành viên khác trong gia đình bắt đầu nghiêng về giả thuyết ngôi nhà của họ đang có một điều gì đó khác thường ẩn náu. Nhưng người ta cho rằng đó chỉ là những hạt bụi bay trong không khí, và vì được nhìn thấy thông qua camera quay đêm nên mới có hiện tượng như đèn phát sáng như trong video này. Và sự phản ứng của con chó kia có thể chỉ là sự trùng hợp. Vậy còn bạn nghĩ sao? Đốm sáng kia chỉ là bụi, một con côn trùng đang bay trong không khí, và cả dáng người bí ẩn đi từ trong ra ngoài này, liệu tất cả chỉ là sự kỳ lạ theo từng góc nhìn, hay đó là điều gì khác khó giải thích hơn? Bạn nghĩ thế nào? Vào một đêm tháng 3 vừa qua, một cơn bão rất mạnh đã đi vào một số vùng của nước Mỹ. Và thật không may, nhiều tia sét đã đánh xuống một số ngôi nhà trong khu vực, trong đó có ngôi nhà của Destiny, khiến cho nhà cô bị mất điện hoàn toàn. Sau khi sự cố xảy ra, chuông báo cháy đã tự động kích hoạt, khiến cho Destiny lo lắng đi ra khỏi phòng kiểm tra, và cô đã gọi cho sở cứu hỏa để được trợ giúp. Và sau một hồi kiểm tra, họ cho Destiny biết rằng sự cố điện đã được khắc phục. Khi mọi chuyện bình thường trở lại, Destiny bắt đầu xem lại các cảnh quay an ninh, nhất là khoảnh khắc tia sét đánh trúng nhà cô. Và cũng chính thời điểm đó, dường như có xuất hiện một điều gì đó thế này. So watch in this right corner, right when the lightning strikes. There.
What is that? What is that? What is that? Vào đúng thời điểm tia sét lóe lên, camera đã bắt được một thứ gì đó không rõ hình thù, như thể đang bò sát trên sàn nhà vậy. Nhưng có điều chỉ trong một cái chớp mắt, thứ kỳ lạ không còn ở đó nữa. Destiny nói, dù đó có là gì đi nữa, nó cũng cho cô cảm giác không còn an toàn trong chính ngôi nhà của mình. Và khi càng lo lắng, cô ấy lại càng muốn tìm hiểu nhiều hơn. Lúc này Destiny quyết định kiểm tra luôn các góc quay còn lại trong nhà. Và cũng từ đây, mọi chuyện trở nên khó giải thích hơn. I thought it was like one tower. You go up. Number 4. No, not that I mean, we've got like city blackouts, but neighbors still have towers, so. Lúc bấy giờ Destiny có đặt một vài ngọn nến ở đó để thắp sáng căn phòng. Và nếu tinh mắt, bạn sẽ nhìn thấy có một thứ gì đó vừa thoáng qua, làm cho hai ngọn nến chập chờn và tắt đi. Cùng lúc đó, ở phía bên đây, một người lính cứu hỏa đứng ở đó dường như cũng nhìn thấy có điều gì đó không đúng. Nhưng cảnh quay an ninh được ghi lại trước đó còn kỳ lạ hơn. Đó là thời điểm họ kiểm tra cầu dao. Và trong lúc một người lính cứu hỏa đang kiểm tra thì ngay bên trái, trên chiếc ghế sofa trống kia, dường như có điều gì đó không ổn. Đột nhiên cái ghế có hiện tượng như thể vừa có thứ gì đó rời đi, làm cho nó phồng lên rất lạ như vậy. Hiện tượng lạ vẫn chưa dừng lại. Không lâu sau, một vết lõm xuất hiện trở lại cũng ngay vị trí đó. Lần này giống như có một ai đó vừa đứng lên rồi lại ngồi xuống. That's everyone's the very corner of the dark and the right wall. There you go. Oh, fuck. Alright, everybody else. All I need are Sự việc xảy ra thật trùng hợp. Đúng vào khoảnh khắc một người lính cứu hỏa soi đèn về hướng đó, cũng là lúc hiện tượng lạ xảy ra. Đến bây giờ chưa ai có thể đưa ra một câu trả lời nào hợp lý cho các sự việc trên, kể từ khi một thứ không thể xác định hiện ra và biến mất trên sàn nhà sau sự chiếu sáng của tia chớp. Đến một cái bóng thoáng qua làm cho các ngọn nến vụt tắt. Và cuối cùng là sự nhấp nhô đầy bí ẩn trên cái ghế này. Nếu từ góc nhìn của bạn còn nhận ra điều gì khác, hay bạn đã có lời giải thích cho các hiện tượng trên, thì bạn cứ mạnh dạn để lại suy nghĩ bên dưới bình luận nhé. Một thanh niên người Indonesia có biệt danh là F là một người có sở thích đi du lịch bằng một chiếc xe van, được anh cải tạo lại cho nó tiện nghi và thoải mái hơn, một nơi có thể ăn, ngủ trong suốt chuyến đi của mình. Anh cho biết mỗi khi dừng chân qua đêm tại một nơi ngẫu nhiên nào đó, anh ấy sẽ đặt một camera quay đêm 360 ngoài xe để tiện quan sát và theo dõi xung quanh. Và đôi khi nó vô tình bắt được những hình ảnh kỳ lạ như trong một chuyến đi gần đây của anh ấy. Vào một đêm nọ, sau một chuyến đi đường dài, F đã chọn một nơi ngẫu nhiên để dừng chân nghỉ ngơi qua đêm. Và như một việc làm quen thuộc,
Anh bắt đầu kiểm tra cảnh vật xung quanh xe mình bằng cách điều khiển camera 360 quanh khu vực đó. Cũng chính lúc này, anh ấy phát hiện ra điều bất thường sau đây. Semua penunggu yang ada di sini, hai, mendekatlah, tunjukkan dirimu. Buat semua yang ada di sini, buat semua penunggu yang ada di sini, mendekatlah, tunjukkan dirimu. Buat semua penunggu yang ada di sini, mendekatlah, tunjukkan dirimu. Buat semua penunggu yang ada di sini, tiba-tiba nggak bisa gerak. Buat semua penunggu yang ada di sini, gerak sendiri. Ini kenapa ini? Buat semua penunggu yang ada di sini, tolong mendekat. Ban đầu khi anh ta điều hướng camera thì không có bất cứ thứ gì ở gần xe. Nhưng khi anh lia camera trở lại một khoảng trống thì lúc này camera đã bắt được một hình dáng giống như có một ai đó đứng bất động từ xa, nhìn chằm chằm về phía xe F đang đậu. Đoạn video của F đã kết thúc chóng vánh nên nó đã vô tình tạo ra nhiều cuộc tranh luận chưa hồi kết. Có người đoán rằng vì quá nhát gan nên người trong cuộc không dám bước ra ngoài để kiểm tra hay tìm hiểu xem đó chính xác là gì hay là ai, vì sao lại đứng đó, mục đích của họ là gì. Bên cạnh đó cũng có người cho rằng đoạn video được chia sẻ chỉ là một trò biệp được dàn xếp trước vì có nhiều cách để làm mọi chuyện sáng tỏ hơn. Nhưng người trong cuộc lại chọn cách hét lên và kết thúc ngàn câu chuyện, làm cho mọi diễn biến về sau trở nên kỳ bí như vậy. Vậy nếu đặt trường hợp bạn là anh ta thì bạn sẽ xử trí tình huống được cho là vô cùng bất ngờ này thế nào? Hét lên, nổ máy xe và chạy ra khỏi khu vực đó? Hay bạn sẽ đi xuống tiến thẳng về hướng có dáng người kỳ lạ đang đứng để tìm hiểu như cách của một người đủ can đảm đối đầu với mọi tình huống xảy ra bất ngờ trong đêm? Bạn chọn cách nào? Đã vài tháng trôi qua nhưng đoạn video này vẫn chưa có câu trả lời chính xác cho điều đã từng xảy ra bên trong canh quay an ninh này. Thali, người chia sẻ đoạn video này cho biết vì muốn theo dõi con trai nên cô đã lắp một camera giám sát bên trong phòng riêng thằng bé. Nhưng vào một đêm nọ chiếc camera đó lại bắt được một thứ gì đó không thể xác định thế này. Lúc bấy giờ đứa con trai cô đang chơi đùa trước camera, bất ngờ ở phía bên trái thằng bé xuất hiện một thứ gì đó mà Thali nói nó giống như tóc của ai đó. Điều đó khiến cô vô cùng lo lắng cho con trai, vì trong phòng thằng bé làm gì còn ai khác, và nhắc là trong nhà cô không có nuôi bất cứ một con vật nào. Đặt trường hợp Thali nói sai sự thật thì không có gì để nói. Nhưng nếu đúng như những gì cô ấy nói, vậy đây có thể là gì? Ban đầu người ta chỉ xem video này với tâm thái rất bình thường, nhưng càng xem lâu chính họ lại đặt ra nhiều câu hỏi còn bỏ ngỏ. Được biết những đoạn video trên được chia sẻ bởi một người phụ nữ có tên là Tammy. Cô ấy cho biết vào một đêm nọ trong khi lái xe vào sân nhà mình, và khi vô tình nhìn qua bên kia đường, cô có nhìn thấy một ai đó đang soi đèn pin, nhưng khi chăm chú nhìn kỹ dường như có điều gì đó không bình thường. Khoảnh khắc này không riêng gì Tammy mà cả những người xem cũng nghĩ ai đó đang tìm kiếm một điều gì đó thôi. Nhưng một lúc sau mọi chuyện đã chuyển sang theo một chiều hướng khác khi thứ đó di chuyển bằng tứ chi như vậy. Di chuyển một lúc rồi như thể lại đứng bằng hai chân sau.
mọi thứ vẫn còn mơ hồ khi mà chất lượng hình ảnh được ghi lại vào ban đêm. Nhưng ở góc quay này, hình ảnh tương đối hơn. Lúc này bạn có thể thấy hình dáng kia đang đi bình thường như một con người, nhưng ngay sau đó nó lại di chuyển bằng 4 chân. Người ta nhận thấy hình dáng lạ kia có cách di chuyển không giống một con vật thật sự, mà nó giống với một người đang làm những động tác thể dục, sử dụng tứ chi cùng một lúc. Đây cũng là một trào lưu hiện đang được nhiều bạn trẻ tập luyện, bắt chước theo cách di chuyển của động vật. Họ còn giải thích rằng ánh sáng phát ra kia chỉ là đèn pin đổi đầu, và khi nhìn từ xa, nó sẽ không khác gì hình ảnh được camera ghi lại này. Nhưng không phải ai cũng đồng tình với cách giải thích đó. Một số người xem khác nói rằng nếu xét về tốc độ và sự mượt mà khi di chuyển thì mọi thứ đều không bị gượng gạo theo kiểu gắng sức, mà mọi động tác diễn ra rất tự nhiên. Nếu so với một người đang luyện tập di chuyển bằng tứ chi thì hình dáng kia có sự khác biệt rất rõ. Với họ, những người tin vào những điều kỳ lạ thì cho rằng đó có thể là một sinh vật chưa được biết đến, hoặc thậm chí đó là sản phẩm của một cuộc thí nghiệm nào đó. Nhưng đến bây giờ, những suy nghĩ, những lập luận trên vẫn chưa đủ để đưa ra kết luận chính xác đó là gì. Vậy còn bạn thì sao? Mình tin từ góc nhìn của bạn, bạn sẽ còn nhận ra nhiều điều mới mẻ hơn trong cảnh quay này. Vì vậy, hãy mạnh dạn chia sẻ suy nghĩ đó bên dưới phần bình luận bạn nhé. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.